Chào các bạn đến với kênh Thái Vlog. Hôm nay thì mình sẽ làm video chế tạo ghế bằng tre. Đây là những cây tre hôm qua mình vừa lấy từ trên núi về. Chuẩn bị nhá, let's go. Đây là thành quả của mình sau một ngày. Tuyệt vời luôn. Cảm giác ngồi cực kỳ thoải mái. Ngồi ở cái ghế này giống như là ngồi lên thiên đường ấy.